Xin kính chào quý vị và các bạn. Để công việc thu gom vận chuyển rác hàng ngày không bị gián đoạn cũng như đảm bảo chất lượng dịch vụ của tòa nhà thì việc vệ sinh bảo dưỡng xe rác cần phải được làm thường xuyên, thật tỉ mỉ đến từng chi tiết nhỏ. Hôm nay tôi xin được chia sẻ tới quý vị và các bạn quy trình vệ sinh và bảo dưỡng xe rác. Để tiến hành vệ sinh, bảo dưỡng xe rác, chúng ta cần có các dụng cụ sau: găng tay, ủng, khẩu trang và đặc biệt là cần có dầu để tra vào bánh xe. Rác thải sau khi được thu gom sẽ được đưa xuống nhà rác qua hệ thống trục rác. Tại đây, rác thải được tập trung lại thành từng xe và được đưa ra để ép rác vào đầu giờ sáng hàng ngày. Mục đích của việc ép rác vào thời điểm này là để tránh mùi rác bay ra bên ngoài và hạn chế tối đa ảnh hưởng đến khách hàng. Sau khi rác đã được ép xong, nhân viên làm sạch sẽ tiến hành chà, cọ xe rác thật sạch để không để lại mùi rác. Cuối cùng, chúng ta sẽ tiến hành tra dầu vào bánh của từng xe rác một cho tới khi hết toàn bộ xe rác thì thôi. Lưu ý, song song với việc vệ sinh xe rác, chúng ta cũng cần phải làm sạch toàn bộ nhà rác cũng như có kế hoạch khử khuẩn bằng hóa chất. Vừa rồi tôi đã giới thiệu với quý vị và các bạn quy trình vệ sinh và bảo dưỡng xe rác hàng ngày. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.